Rồi hai đêm mình hát tâm sự loài chim biển nha. Các bạn nào có kênh thì bình luận lên nha. Sang hả? Chắc giống thiệt á. Không giọng ca mùi không à? Bạn của tôi không thể ước đọc ngó giống cho đau lòng bạn. Này tôi Giang Châu hả? Vậy kẻ này xin tự ta để ta. Anh làm du tiếp cao kê này chắc lâu dữ rồi hả?
làm chơi vậy chứ hồi trước em có thời gian. Chưa hát lần nào, hát không có gì đúng nhịp với anh luôn á.